Chào mọi người, ở video số 43 mình đã review về Metebuild Gundam Astra TF. Còn trong video hôm nay, chúng ta sẽ đến với mảnh ghép còn thiếu của mẫu này, bộ Avalon Option Set. Đây là một phụ kiện được thiết kế riêng cho Astra TF, bổ sung thêm giáp, là vũ khí hạng nặng cùng 4 tấm khiên GN, biến mẫu gốc thành một diện mạo hoàn toàn khác. Vậy, bộ phụ kiện này có thực sự đáng tiền và có cần thiết để nâng cấp Astra TF không? Hãy cùng mình tìm hiểu ngay trong video này nha. Bộ Avalon Option Set được bán phát hành năm 2018, chỉ vài tháng sau khi Metebuild Astra TF lên kệ. đây là sản phẩm được bán tại Tameshi Web, có mức giá niêm yết là 12.100 Yên. Mặt sau hộp tập trung giới thiệu những gì bộ Option Set này mang lại. Khi kết hợp với Astra TF, mẫu sẽ được bổ sung thêm lớp giáp dày dặn, mang cảm giác hầm hố. Bandai còn được bộ màu sắc của toàn bộ phụ kiện với body nhân vật, nên khi lắp lên nhìn như một thể thống nhất. Còn đây là set hướng dẫn đi kèm. Tuy nhìn khá nhiều trang, nhưng nếu đã từng lắp Amanche SCA thì bộ này sẽ rất quen thuộc. Khác biệt lớn nhất là phần vũ khí và 4 tấm khiên GN được bổ sung, giúp khả năng biến hóa và tạo dáng đa dạng hơn rất nhiều. Nhắc đến TF thì thứ mình nhớ nhất chắc chắn là dàn khiên. Tổng cộng sẽ có 8 tấm khiên, chia đều cho cả hai bộ. Đi kèm với đó là 8 thanh nối. Nhờ vậy, bạn có thể thỏa sức sáng tạo đủ kiểu dáng bâu, từ đơn giản cho đến phức tạp. Điểm trừ là các thanh nối đã bị lỏng theo thời gian. Mỗi lần muốn tạo dáng bâu ảo diệu như hình quảng cáo là mình phải ngồi canh chỉnh từng chút một. Nói chung, ngoài đời không lung linh như hình minh họa đâu. Trải nghiệm oải lắm. Ngoài việc dùng để kết nối các tấm khiên, những thanh nối còn có thể kết hợp với vũ khí chính là bộ cặp dao ngắn và dài, giúp tăng thêm lựa chọn khi tạo dáng. Cặp dao không chỉ để gắn trên tay mà còn có thể gắn lên các vị trí lắp khiên như trên khung hình. Điểm trừ là khớp vai không đủ khỏe để chịu trọng lượng của thanh dao, khiến cánh tay không thể giữ ở vị trí giơ cao được. Như mình đã nói ở phần trên, các thanh nối của 8 tấm khiên khá khó chỉnh. Mỗi lần muốn xếp thành vòng tròn đúng như hình minh họa là phải ngồi canh chỉnh từng chút một. Đây cũng là lý do mình nói rằng thực tế không phải lúc nào cũng lung linh như những hình ảnh quảng cáo hay trên Google. Khó chỉnh cũng là vì các khớp trên hệ thống thanh nối khá ọc ẹp, chỉ cần đụng nhẹ là lệch cả cụm. Điều này là mình nhớ ngay cả con Snow White GVFMC, nơi mà việc tạo ra một dáng trưng bày ưng mắt cũng không hề đơn giản, phải kiên nhẫn chỉnh từng khớp, từng góc. Và đây là thành quả, mình đã cố gắng hết sức có thể rồi. Giờ thì mình sẽ tháo hết đồ và cất toàn bộ vũ khí phụ kiện về đúng vị trí trên mẫu. Đầu tiên là 4 tấm khiên và 6 thanh nối. 4 tấm khiên nằm ở bộ Astra TF. Tiếp đến là cặp giá đỡ trong suốt. Giờ tới bộ giáp Avalon. Đầu tiên mình sẽ tháo cặp thanh khóa cố định giữa chân và dash unit trước. Tiếp đến là phần giáp gối. Rồi tới hai bát ống quyển chân.
Tiếp theo là tháo bộ phận cẳng tay và cuối cùng là ở giáp vai. À, quên mất, còn một chi tiết nữa là phần móc nối trên GenDrive. Vậy là mình đã tháo xong toàn bộ giáp của Avalon. Giờ mình sẽ đưa bộ Astra TF trở về trạng thái nguyên bản như ban đầu. Đầu tiên là gắn lại giáp vai. À khoan, vẫn còn quên hai cụm gen condenser ở bắp chân. Tháo nốt hai chi tiết này, rồi gắn lại các bát nguyên bản vào đúng vị trí vừa tháo condenser. Tiếp theo là lắp lại bát tròn ở phần hông gối. Lưu ý mặt tròn sẽ hướng vào phía trong, còn mặt ngoài là phần hõm để sau này có thể treo hộp súng mini. Cuối cùng là gắn lại giáp gối. Vậy là em Astra TF đã chính thức trở về form nguyên bản. Đến lần này mình xin phép lướt nhanh nha. Vì cơ bản bộ giáp của Astra TF không khác nhiều so với Avalanche SCA. Mình đã gắn thẻ ở phía trên, bạn nào chưa xem thì có thể bấm vào để tham khảo chi tiết hơn. Bộ giáp Avalon có cấu tạo gần như giống hệt bộ Avalanche SCA. Điểm khác biệt chủ yếu nằm ở màu sắc và các chi tiết in ấn logo trên bề mặt giáp. Điểm khác biệt nữa là cặp dao. Khi ghép hai thanh lại, chúng tạo thành một vũ khí dài tới 31 cm, nhìn cực kỳ hoành tráng. Thanh dao được cấu tạo từ hai phần, một đoạn ngắn và một đoạn dài, kết nối với nhau bằng một cơ chế trượt. Có một chi tiết mình khá thắc mắc, khi tìm hiểu thì bộ giáp này còn được gọi là Avalanche Astra TF. Tuy nhiên xét về trang bị thì gần như mọi thứ đều giống với Avalanche SCA, chỉ riêng cặp dao này là mình không thấy được nhắc đến trong các tài liệu hay thiết kế gốc. Không rõ đây là phần Bandai bổ sung thêm để tăng giá trị trưng bày hay xuất phát từ một nguồn thiết kế nào khác. Nếu bạn nào biết lý do vì sao cặp dao này được đưa vào thì hãy để lại bình luận bên dưới nha. Một điểm nữa mình đánh giá cao là phần tay cầm, chốt được thiết kế dàn mở nên việc gắn vũ khí lên tay rất dễ. Giờ mình sẽ đưa tất cả phụ kiện trở lại vỉ như ban đầu. Phần này mình sẽ ép đuôi nhanh nha. Đến đây, các mắt bên trái là những chi tiết thuộc về Astra TF nguyên bản. Khi chuyển sang phiên bản Avalanche, mẫu vẫn giữ lại giáp váy sau và thanh gen quật chứa danh. Nếu tính nguyên bộ này thì Astra TF có tới 3 kiểu giáp váy sau để thay đổi. Cơ chế chuyển đổi của gen quật vẫn giống Avalanche SCA, dạng kiếm thì lưỡi gen hướng ra trước, còn dạng súng thì chỉ cần gập lưỡi gen vào. Và đây là trạng thái nguyên bản của Avalon Option Set. Kết lại, Avalon là một mẫu mang lại cảm giác cực kỳ đã mắt khi trưng bày. Thiết kế giáp dày, nhiều chi tiết cùng hệ vũ khí và khiên giúp tổng thể trở nên rất nổi bật, biến Astra TF vốn khá gầy gò thành một con boss to bự và hoành tráng. Đổi lại, do lượng giáp khá nhiều nên độ ổn định khi tạo dáng không phải lúc nào cũng dễ chịu, đôi khi cần canh chỉnh kỹ để giữ được dáng bâu đẹp. Nếu đã có Astra TF thì Avalon gần như là mảnh ghép không thể thiếu. Hiện giá cũng khá dễ tiếp cận hơn trước nên đây là thời điểm hợp lý để xuống tiền. Nhìn chung, nếu bạn muốn một mẫu có độ hiện diện mạnh trên kệ trưng bày và thích sáng tạo bao dáng thì đây chắc chắn là một lựa chọn rất đáng cân nhắc. À, mẫu này cũng có hàng bên thứ ba nên hãy là người mua thật sáng suốt trước khi xuống tiền nha. Bài review mình đến đây là kết thúc. Bye bye, xin chào mọi người.